Hello everyone, welcome to watch my channel. I am Sơn and I'm recording this video because I want to share my experience learning English with ChatGPT and ELSA Speak. So let's see what goes. Chào các bạn, chào mừng tới với kênh của mình. Mình tên là Sơn và mình ghi lại video này vì muốn chia sẻ kinh nghiệm học tiếng Anh với ChatGPT và ELSA Speak. Vậy thì hãy xem nó diễn ra như thế nào nhé. Okay. Today I try to remember the meaning of topic 2. What do you usually do in your free time? Okay. Let me see another. Let me see again. In my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. Vào thời gian rảnh thì tôi thích tổng hợp, thích làm một loạt các hoạt động thư giãn, như là thích làm một loạt các hoạt động thư giãn và vui vẻ giúp cho tôi lấy lại năng lượng. One of my favorite hobbies is listening to music. Một trong những sở thích của tôi là nghe nhạc. I enjoy different types of music depending on my mood. Sometimes I go for calm acoustic songs and other times I prefer a bit pop or electronic music. Tôi thích các thể loại nhiều thể loại khác nhau tùy vào tâm trạng của tôi. Thỉnh thoảng tôi chọn nhạc acoustic nhẹ nhàng và những lần khác thì tôi thích nhạc pop sôi động hoặc là nhạc điện tử. Music helps me relax and clear my mind after a long day. Âm nhạc giúp cho tôi thư giãn và giải tỏa, làm dịu tâm trí sau một ngày dài. Clear my mind after a long day. Okay. Another thing I really enjoy is watching movies or TV show. Một thứ khác mà tôi rất là thích là được xem truyền hình và xem phim hoặc là các chương trình truyền hình. On weekends, I often spend a couple of hours catching up on the latest episodes of my favorite series. Vào những ngày cuối tuần, tôi thường dành một vài tiếng để xem những cái tập mới nhất của cái chương trình loạt phim yêu thích của tôi. I usually choose light comedies or action films because they help me unwind. Tôi thường chọn những cái hài nhẹ nhàng, những cái phim hài nhẹ nhàng hoặc là hành động bởi vì chúng giúp cho tôi thư giãn. If I have more free time, I like watching documentary too, especially about nature or history. Nếu như tôi có thêm thời gian rảnh thì tôi thích xem phim tài liệu. Tôi cũng thích xem phim tài liệu, đặc biệt là về tự nhiên hoặc là lịch sử. Besides that, I also enjoy spending time outdoors. Bên cạnh đó thì tôi cũng thích dành thời gian ở ngoài trời. I often take short walks around my neighborhood or go to the park. Tôi thường đi bộ ngắn quanh khu phố hoặc là đi đến công viên. Being outside, even just for 20-30 minutes, really helps me feel more refreshed. Được ở bên ngoài thì dù chỉ 20 đến 30 phút thôi thì cũng thực sự giúp cho tôi cảm thấy được sảng khoái hơn. Sometimes I go for a jog or do simple stretching exercises at home. Sometimes I go for a jog or do some stretching exercises at home.
Thỉnh thoảng thì tôi chạy bộ hoặc là làm vài động tác giãn cơ đơn giản ở nhà. Đôi khi thì tôi chạy bộ hoặc là tập vài động tác giãn cơ đơn giản tại nhà. Do simple stretching exercises. I don't have a strict workout routine, but I try to stay active a few times a week. À, tôi không có tôi không có cái à, lịch tập nghiêm ngặt. Tôi không có lịch tập nghiêm ngặt, nhưng tôi cố gắng để hoặc vận động. Tôi cố gắng duy trì vận động vài lần một tuần. I don't have a strict workout routine, but I try to stay active a few times a week. A few a few times a week. Reading is another hobby I try to keep up with. Đọc sách cũng là một thói quen khác tôi cố gắng duy trì. Một sở thích khác, hobby, sở thích. Đọc sách cũng là một sở thích khác mà tôi cố gắng để duy trì. I mostly read articles online or short stories is in English to improve my vocabulary. I mostly read articles online or short stories in English to improve my vocabulary. Tôi tôi cũng tôi gần chủ yếu mostly chủ yếu tôi chủ yếu đọc các các tờ báo online, bài viết ở trên mạng, hoặc là những cái bài viết, những cái câu chuyện ngắn bằng tiếng Anh để cải thiện cái ngôn ngôn từ vốn từ vựng của mình, để nâng cao vốn từ vựng của mình. It's both enjoyable and useful for learning. It's both enjoyable and useful for learning. Nó vừa thú vị, lại vừa bổ ích cho việc học, It's both enjoyable and useful for learning. Nó vừa thú vị lại vừa hữu ích cho việc học. On weekends, I also hang out with my friends. Vào những ngày cuối tuần thì tôi cũng đi chơi với bạn bè. We usually meet up at a cafe to chat or play board games. Chúng tôi thường gặp ở quán cà phê hoặc để nói chuyện hoặc là chơi board game. We usually meet up at a cafe to chat or play board games. Sometimes we go out for a meal together or watch a movie at the cinema. Sometimes we go out for a meal together. Sometimes we go out for a meal together or watch a movie at the cinema. Đôi khi chúng tôi đi ăn với nhau. Đôi khi chúng tôi đi ăn chung hoặc là xem phim ở rạp chiếu phim. Xem phim ở rạp. Đôi khi chúng tôi đi ăn chung hoặc là xem phim ở rạp. Spending time with people I care about is always a great way to relax and feel connected. Dành thời gian với những người mà tôi quan tâm, đó là luôn là một cách tốt để thư giãn và được kết nối và cảm thấy gắn kết. Overall, my free time is a mix of quiet moments and social time. Nhìn chung thì thời gian rảnh của tôi là một sự kết hợp giữa những cái khoảnh khắc quiet là yên bình, quiet, những khoảnh khắc yên bình và thời gian xã hội, social time, thời gian xã hội. I think it's important to have hobbies that make you feel happy and help you forget about stress for a while. I think it's important to have hobbies that make you feel happy and help you forget about stress for a while. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng của việc có một tôi nghĩ rằng điều quan trọng khi có có những cái sở thích là nó sẽ làm cho bạn cảm thấy vui vẻ và giúp cho bạn quên những cái áp lực trong một khoảng thời gian.
Okay. Even if I'm busy, even if I'm busy, I try to make time for the things I enjoy. À, ngay cả khi tôi bận rộn, tôi cũng cố gắng để tôi cố gắng để tạo thời gian cho những thứ mà tôi thích, thứ mình yêu thích. Ngay cả khi bận rộn, tôi vẫn cố gắng dành thời gian, cố gắng make time, tôi cố gắng dành thời gian cho những thứ mà mình yêu thích. Okay, okay. Let me see. Now will translate in this topic. At first, I will see the vocabulary, collocations, phrasal verb, idioms, grammar points to make sure I understand it clearly. Recharge, nạp lại năng lượng. Upbeat, vui tươi sôi động. Unwind, thư giãn. Jogged, chạy bộ. Hang up, đi chơi tụ tập. Catch up on, theo kịp, xem bù. Theo kịp xem catch up on. Listen to music, spend time outdoors. Listen to music, spend time outdoors. Go for a walk, a jog. Stay active, improve vocabulary. Hang out with friends, play board games, feel refreshed. Listen to music, spend time outdoors, go for a walk, go for a jog, stay active, improve vocabulary, hang out with friends, play board game, feel refreshed. Raise a verb, wind down, thư giãn, wind down, hang out, đi chơi, catch up on, cập nhật. I catch up on my work. I catch up on my my favorite TV series. Go for, chọn. Idioms, clear my mind. Make time for something. Make time, dành thời gian cho. Okay, that's idiom. Oh, make time for something, dành thời gian cho cái gì đó. I make time for my friends. I make time for my work. I make time for my hobbies. Forget about stress, quên đi căng thẳng. Forget about stress. Grammar points, present simple. Frequency are verbs, often. Verb plus to be using. Enjoy listening, enjoy to stay, like watching. Journals are subject. Reading is another hobby I try to keep up with. Okay. Okay. Recharge, nạp lại năng lượng. Upbeat, vui tươi sống động. Unwind, thư giãn. Jog, chạy bộ. Hang out. Catch up on. Listen to music. Spend time outdoors. Listen to music. Spend time outdoors. Dành thời gian cho bên ngoài. Go for walk, chạy bộ. Stay active, duy trì vận động. Improve vocabulary, cải thiện vốn từ vựng. Hang out with friends, đi chơi bạn bè. Play board games, chơi board games. Feel refreshed. Board games. This is I usually hear people say board game in Vietnamese. They don't translate board game like trò chơi bằng bảng, bảng trò chơi. Raise a first, wind down, thư giãn. Hang out, đi chơi. Catch up on, cập nhật. Keep up with, theo kịp. Wind down, thư giãn. Hang out, đi chơi. Catch up on là theo kịp, dùng cho phim hoặc là công việc. Keep up with, theo kịp. Cập nhật. Catch up with là cập nhật. Keep up on, theo kịp. Go for là chọn.
Go for chọn idioms, clear my mind, make time force, forget about stress, That's idioms. Idioms, clear my mind, make time for, forget about stress. Forget about stress. Oh, that's idioms. That's idiom. Oh, forget about stress. Clear my mind. Clear my mind. Forget about stress. Make time for something. Make time for your hobbies. Uh, hobbies. Yeah. Make time for something. Make time for something. Clear my mind. Clear my mind. Forget about stress. Okay, again. What do you usually do in your free time? Bạn thường làm gì vào thời gian rảnh? In my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. Vào thời gian rảnh, tôi thường làm một loạt các hoạt động thư giãn và vui vẻ giúp cho tôi nạp lại năng lượng. One of my favorite hobbies is listening to music. Một trong những sở thích ưa thích của tôi là nghe nhạc. I enjoy different types of music depending on my mood. Sometimes I go for calm acoustic songs, and other times I prefer a bit pop or electronic music. Tôi thích nghe nhiều loại thể loại nhạc khác nhau, tùy thuộc vào tâm trạng. Thỉnh thoảng thì tôi chọn nhạc acoustic nhẹ nhàng, hoặc là và những lần khác thì tôi thích nhạc pop sôi động hoặc là nhạc nhạc điện tử. Music helps me relax and clear my mind after a long day. Âm nhạc giúp cho tôi thư giãn và đậm dịu lại tâm trí sau một ngày dài. Another thing I really enjoy is watching movies or TV show. Một thứ khác mà tôi rất là thích là xem phim, xem phim và chương trình truyền hình. On weekends, I often spend a couple of hours catching up on the latest episodes of my favorite series. Và những ngày cuối tuần tôi thường dành thời gian một vài tiếng để để xem những cái phần mới nhất của cái thể loại mà tôi ưa thích. I usually choose like comedies or action films because they help me unwind. Tôi thường chọn những cái phim hài nhẹ nhàng hoặc là phim hành động bởi vì nó giúp cho tôi thư giãn. If I have more free time, I like watching documentary too, especially about nature or history. Nếu như tôi có thêm thời gian rảnh, tôi cũng thích xem phim tài liệu, đặc biệt là về tự nhiên và lịch sử. Besides that, I also enjoy spending time outdoors. Bên cạnh đó thì tôi cũng thích dành thời gian để ở bên ngoài. I often take short walks around my neighborhood or go to the park. Tôi thường đi bộ ngắn ở quanh khu phố của mình hoặc là đi đến công viên. Being outside, even just for 20-30 minutes, really helps me feel more refreshed. Khi được ở bên ngoài thì dù chỉ 2-30 phút thôi thì nó cũng thực sự giúp cho tôi cảm thấy thư giãn. Sometimes I go refreshed. Sometimes I go for a jog or do some simple stretching exercises at home. Đôi khi tôi đi chạy bộ hoặc là làm một số
bài tập giãn cơ đơn giản tại nhà. I don't have a strict workout routine, but I try to stay active at a few times a week. Tôi không có một cái lịch luyện tập nghiêm ngặt, nhưng tôi sẽ ráng để duy trì vận động vài lần một tuần. Reading is another hobby I try to keep up with. Ờ, Đọc cũng là một cái sở thích khác mà tôi cố gắng duy trì. I mostly read articles online or short. I mostly read articles online or short stories in English to improve my vocabulary. Tôi chủ yếu đọc các báo mạng và những cái câu chuyện ngắn bằng tiếng Anh để nâng cao cải thiện cái vốn từ vựng của mình. It's both enjoyable and useful for learning. Nó vừa thú vị, nó vừa thú vị và vừa hữu ích cho việc học. On weekends, I also hang out with my friends. Vào những ngày cuối cùng, tôi cũng đi chơi với bạn bè. We usually meet up at a cafe to chat or play board games. Chúng tôi thường gặp ở quán cà phê để nói chuyện hoặc là chơi board game. Sometimes we go out for a meal together or watch a movie at a cinema. Thỉnh thoảng chúng tôi đi ăn cùng nhau hoặc là xem phim ở rạp. Spending time with people I care about is always a great way to relax and feel connected. Dành thời gian với mọi người mà tôi quan tâm luôn là một cách tốt, để thư giãn và gắn kết với nhau. Overall, my free time is a mix of quiet moments and social time. Nhìn chung thì thời gian rảnh của tôi là một sự kết hợp giữa giữa những khoảnh khắc tĩnh lặng và thời gian xã hội. I think it's important to have hobbies that make you feel happy and help you forget about stress for a while. I think it's important to have hobbies that make you feel happy and help you forget about stress for a while. Tôi nghĩ rằng việc có những điều quan trọng của việc có những cái sở thích là sẽ giúp cho bạn that make you feel là sẽ làm cho bạn cảm thấy vui vẻ và giúp cho bạn quên những cái căng thẳng trong một khoảng thời gian. Even if I'm busy, I try to make time for the things I enjoy. Mặc dù nếu như tôi bận rộn, tôi cũng cố gắng dành thời gian cho những thứ mà tôi thích. Okay. Why don't I just remember topic 1 again? Okay. Can you describe your typical day? Sure, my daily routine is quite simple, but it helps me stay organized and productive. On weekdays, I usually wake up around 6:30 in the morning. The first thing I do is drink a little and drink a glass of water. Then I head to the bathroom to brush my teeth, wash my face, and after that, I take a quick shower and get dressed. At around 7 a.m., I have lunch with my family. We normally eat something like bread, eggs, or noodles. I also drink a cup of coffee to help me wake up fully. After breakfast, I leave home
at about 7:30 and go to work or school depending on the day. I usually commute by motorbike, which takes around 20 minutes. Um, uh, my workdays my workday starts at 8 and ends at 5 p.m. During the day, I attend meetings, respond to emails, and um, work on my daily tasks. Um, I also take a lunch break. I also take a lunch break with my um, often with my coworkers. We usually eat at a small restaurant nearby and chat about everything from work to family. Mm, after work, I get home around 5:30. I take some time to relax. Uh, Sometimes I watch YouTube videos or listen to music. Mm, if I have free time, I like to do some. I would like to read or do some exercise like walking or stretching. Okay. Uh, around 7 p.m. My family has dinner together. Uh, is one of my favorite parts of the day because we can talk and share stories. In the evening, I try to avoid walking too much. In the evening, I try to walking too much. Uh, I try to avoid walking too much. Um, I may check social media and chat uh, some friends. Um, we Sometimes I a short movie. I watch a short movie or mm, TV series. Okay, before going to bed, I brush my teeth or wash my face again. I usually go to bed around. I usually go to bed around at around uh, 10 uh, 30 or 11 p.m. Okay, that's my typical day. Uh, it's quite uh, that's my typical day. What next? I forgot it. Mm, mm, one rồi, đến one khúc cuối rồi. Do some light exercise. Okay. Uh, that's my typical day. It might seem ordinary, but it helps. But it might seem ordinary, but I enjoy the routine and small things that make each day special. Oh, oh. Nói quá trời nói luôn. Nói quá trời nói luôn. Tiếp tục bài 2. Continue to topic 2. Hobbies and free time. Watson. What do you usually do in your free time? In my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. One of my favorite hobbies is listening to music. I enjoy different types of music depending on my mood. Sometimes I go for
acoustic songs, and other times I prefer a bit pop to electronic music. Music helps me relax and clear my mind after a long day. In my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activity that help me recharge. In my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. One of my favorite hobbies, one of my favorite hobbies is listen to music. I enjoy different types. I enjoy different types of music, depending on my mood. Sometimes I go for calm acoustic songs. Sometimes I go for calm acoustic songs, and other times I prefer a bit pop, and other times I prefer a bit pops. Uh, I prefer a bit pop and electronic music. Sometimes I go for calm acoustic songs. Another times and other times I prefer a bit pop and electronic music. Music helps me relax and clear my mind after a long day. Music help me relax. Music helps me relax and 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 clear my mind after a long day. Oh, talking much made me feel tired. Uh, I think I will do some exercises like understand the structure of the answer. Okay, let's do it. Mm-hmm. Uh, do I need to do something? Copy this thing. Play game. Okay. I wanna play game. To response. Oh, I think I like this. Tuyệt vời! Chúng ta sẽ bắt đầu ngay trò chơi thành thạo và linh hoạt dựa trên đoạn văn tiếng Anh bạn vừa cung cấp. Toàn bộ từ vựng, cấu trúc và điểm ngữ pháp trong đoạn sẽ được sử dụng để rèn luyện phản xạ, diễn đạt linh hoạt và chính xác. Trò chơi thành thạo và linh hoạt. Bài What do you usually do in your free time? Lý thuyết chi tiết. 1. Lý thuyết song ngữ. E. Ngữ pháp chính, điểm ngữ pháp, giải thích. English explain. Hiện tại đơn. Dùng để miêu tả thói quen hàng ngày. Describes regular habits or routines. I usually choose light comedies. Dùng để nói mức độ thường xuyên. Dùng để nói mức độ how often something happens. I often spend a couple of hours like love. Tập động từ thêm in sau các từ chỉ sở thích. Gerund follows verbs like enjoy like. I enjoy listening to music. To be. Sau try want hope. Dùng to be. Infinitive follows verbs like try. Gerund làm chủ ngữ. Khi một hành động là chủ ngữ. Reading is another hack. Being collocations, cụm từ cố định.
Cụm từ ý nghĩa listen music, nghe nhạc, spend time outdoors. Dành thời gian ngoài trời, go for a jog, walk, đi chạy bộ, đi bộ. Stay active, duy trì vận động, improve vocabulary, cải thiện vốn từ. Play board games, chơi trò chơi trên bàn, cảm thấy sảng khoái. Chơi trên bàn. C. Phrasal verbs. Phrasal verb, nghĩa tiếng Sảng Việt, khoái. ghi nhớ nhấn down, thư giãn sau căng thẳng. Relax. Hang out, đi chơi tụ tập, spend time together. Catch up on, xem bù, theo kịp. Watch or do something missed, keep up with, stay updated. Go for, chọn. D. Idioms thông dụng. Idiom nghĩa tiếng Việt, dịch nhanh. Clear my mind, làm đầu óc thư thái, thư giãn tâm trí. Dành thời gian cho, chủ động. Forget about stress, quên đi căng thẳng, tránh xa áp lực. Checklist, bạn đã sẵn sàng chưa? Đã hiểu các điểm ngữ pháp chính? Ghi nhớ phrasal verbs và idioms phổ biến. Nhận diện collocations cố định, có khả năng áp dụng vào câu mới. Nếu đã sẵn sàng, mình sẽ chuyển sang giai đoạn 2, bài tập thực hành. Bạn xác nhận nhé, sẵn sàng luyện tập. Nếu cần ôn lại phần nào, bạn cứ nói nhé. Okay. Go for a jog. Improve vocabulary. Vocabulary. One, she goes to với các mình đường I'm watching comedies to unwind. I watch comedies to unwind. 3. Aerosporting. He goes for jogging every weekend. They stay active. 4. Cậu đúng không? They usually watch movies on weekends. C. One. Sometimes. 2. You're right. I often go jogging on weekends. 3. Aerosporting. I always watch movies before I go to sleep. 4. Chọn câu có vị trí đúng của trạng từ. She never goes. They go rarely. B. Vision, động từ cộng to be cộng vision. Okay. 1. I really enjoy reading. 2. I want to improve in my vocabulary. I want to improve my vocabulary.
by reading online articles. 3. Aero spotting. I try to stay active a few times a week. Or đúng ngữ pháp. I try to. She tried. They hope he likes going. 4. D. So, Sharon làm chủ ngữ. 1. Jogging in the early morning. 2. You're right. To walk every day is good for your health. Walking every day is good for your health. Your health. 3. Spotting. Watching TV too much make people lazy. Watching TV too much makes people lazy. Oh, I agree. But I want them lazy, you know. Chọn câu có gia đình chủ ngữ ha. Running are good for your heart. No. Playing games help me relax. Listening to music help D. Okay. Recharge. Nạp lại năng lượng. 1. Listen to calm music help me recharge. Recharge. Yeah. Rewrite. Taking a walk. Taking a walk gives me energy after work. Taking a walk. Help me recharge. Energy after work. Không thì không cần cái này cũng nếu vậy thì recharge my energy after work. Oh, this aero spotting. I usually go to the park because it helps me recharge. I usually go to the park because it helps me recharge. Okay, for giọng câu đúng dùng từ recharge. Music recharge me. No, I need to break to recharge my energy. Okay, that's great. I recharge help you recharge listening. I recharge. No, B is correct. Okay, a bit. Adjective. Vui tươi sôi động. 1. I often listen to a bit music. A bit. 2. He right. Sometimes I choose energetic songs to feel better. Sometimes I choose
bit, a bit song to feel better. 3. Aerosporting. I love listening to a bit music when I work out. I love listening to a bit music when I work out. Or trắc nghiệm sâu, chọn câu dùng đúng từ a bit. Famous is always a bit. And positive. Positive. I feel a bit music. No, she is a bit song. No, this place is full. No, 1. A. Ủa? I do correct when you said like that. I do. Okay. I try like again. No, it's not correct. Oh, I forgot. Sorry. Oh, I forgot. He like hearing classical music in the evening. Oh, sorry. Like thiếu S. Cay thế nhỉ. Hearing classical music in the evening. Okay. Number 3 of vocabulary. Unwind. 1. Unwind. 2. Rewrite. Listening to music makes me feel relaxed after work. Listening to music makes me feel unwind. Invited. Make me feel unwind. No, I don't think it's correct, but I don't know how to do it. 3. I usually unwind by to watch funny. I usually unwind
when I watch funny videos online. For I enjoy watching. By by theo gia từ mà. By watching funny videos. I think this is not correct. Unwinding. I think it's no, it's not correct. Oh, make one. Got it. Listen to music helps me unwind after work. Oh, listening to make me feel relaxed. Ah, okay. Rồi, speaking ở chính xác. Listening, walking in the streets. Helps me unwind. Street with sao in the street. Helps me unwind after walking. Walking down the street. Okay. Going for a walk. Going for a walk. Listening to music in the streets make me feel relaxed after studying. Tự nhiên cãi thế nhỉ. Listening to music ai biết đâu, làm sao tự nhiên. Listen to music in the street. In the street. Makes me helps me unwind after studying. Listening to music while walking outside helps me unwind after studying. Okay. Listening to music while walking outside. Listening to music while walking outside helps me unwind
after study. Okay. I turn to I return to remember the para. What do you usually do in your free time? In my free time, I do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. I like to I like to do a mix of uh, relaxing and fun activities. I like to do a mix of relaxing and fun activities that help me recharge. That help me recharge. One of my favorite parts. One of my favorite hobbies is listening to music. One of my favorite hobbies is listening to music. I enjoy different types. I enjoy different types of music depending on my mood. I enjoy different types. I enjoy different types of learning because it helped me. Mm, uh, I enjoy different types. I enjoy different types of learning of music. Well, depending on my mood. Sometimes I go for. Sometimes I go for um, calm. I go for calm acoustic songs. Uh, um, other times and other times and other times I prefer uh, I prefer what I prefer a bit pop and a chord electronic songs, electronic music helps me relax and clear my mind after a long day. music helps me relax music helps me relax and Music helps me relax and clear my mind after a long day. Music helps me relax. Music helps me relax and clear my mind after a long day. In my free time, in my free time, I like to do a mix of relaxing and fun activity that helps me recharge. One of my favorite parts, one of my favorite hobbies is listening to music. I enjoy different types of music depending on my mood. I enjoy I enjoy different I enjoy different types of music depending on my mood. Sometimes I go for uh, I go for calm acoustic songs, and other times I prefer um, a bit a bit pop and uh, mm, electronic music. Uh, Music helps me relax and clear my mind after a long day. Music helps me relax. Music helps me relax and after a long day. Music helps me relax and clear my mind after a long day. Okay. Another thing I really enjoy is watching movies or TV shows. Another thing I really enjoy Another thing I really enjoy is watching movies or TV shows on weekends. I often spend a couple of hours catching up on the latest episodes of my favorite series. On weekends, often spend a couple of hours catching up. I spend a couple of hours uh, catching up with catching up on the latest episodes
of my favorite songs, favorite stories series of my favorite series. I usually choose uh, light comedies or action films. I usually choose light comedies or action films because they help me unwind. If I have more free time, I like watching documentary too, especially about nature or history. If I have more free time, I like watching. If I have more free time, I like watching a documentary too. I like watching documentary too, especially about nature or history. No, hi. That's enough for today. I will. I'm going to remember it tomorrow. Okay, we stop here. Thanks for watching and see you in the next videos. Mình sẽ dừng tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.